Tôi màu mùi chia sẻ cùng mọi người quá khứ đã làm nên tôi có ngày hôm nay. Nhà tôi thuộc diện nghèo, gia đình có 6 người con. Tôi là người con thứ ba. Trước tôi là chị và người anh bị bệnh qua đời lúc 14 tuổi. Ba mẹ làm nông, hàng ngày ăn cơm nhưng 7 phần là cũ. Người mẹ sức khỏe suy yếu từ khi sinh được thằng út. Thuốc thang thì uống quanh năm. Người bố làm các công việc nhà nông cũng không nuôi đủ 8 miệng ăn, nói chi đến việc cho con học hành. Tôi còn nhớ một kỷ niệm mà đến giờ này ba tôi vẫn còn tự trách mình khi nhớ về nó. Đó là một ngày đẹp trời. Sau khi nhận được kết quả vào lớp chọn của khối lớp 6, tôi liền chạy về khoe với ba. Nhưng tưởng ông sẽ tự hào. Về tôi thì ông lại hét lên thật lớn: "Ăn không đủ mà mày còn học với hành hả? Nhìn mẹ và anh trai mày kìa!" Rồi ông chạy vào lấy hết sách vở của tôi ra đốt. Tôi không căm ghét ba, nhìn đám cháy mà thương cho số phận nghèo khổ của gia đình mình. Cuộc sống mưu sinh nơi đất khách quê người từ năm 11 tuổi, mỗi khi hè về để có tiền nộp học phí cho năm học mới với đủ các nghề: đánh giày, bán báo, bán hủ tiếu gõ, bán vé số, bán bánh tráng dạo. Không biết tại sao lúc đó trong đầu tôi không bao giờ có suy nghĩ từ bỏ việc học. Đến giờ nghĩ lại tôi cũng không thể nào lý giải được. Cuộc sống mưu sinh đòi hỏi tính tự lập từ nhỏ, khiến tôi là một người già trước tuổi so với bạn bè cùng trang lứa. Rồi sau khi học xong chương trình phổ thông, tôi nhập ngũ 2 năm. Sau đó tôi xin học việc tại một gara ô tô, làm nhân viên bảo vệ của bệnh viện mắt, nhân viên bất động sản hay chạy xe ôm vào buổi tối tại ga xe lửa trong Sài Gòn để kiếm tiền đi học dược vào buổi tối. Cuộc hành trình này cũng rất thú vị khi gặp những trường hợp dở khóc dở cười. Đó là vào dịp nghỉ Tết âm lịch, tôi ở lại đất Sài Gòn để tranh thủ chạy xe ôm vào dịp trước và sau Tết. Như thường lệ, để bắt khách từ ga xe lửa mà không để tổ xe ôm của ga bắt được, thì tôi sẽ mua một vé tiễn người nhà đi vào bắt khách từ khi họ vừa mới bước xuống tàu, và dặn nhỏ với họ mình là người nhà để tránh bị phát hiện làm ăn trên đất của người khác. Và dĩ nhiên giá cả của tôi rẻ hơn xe ôm chính hiệu. Hôm đó đã hơn 1 giờ sáng, chờ mãi mới có tàu về ga, bắt được khách và thỏa thuận được giá 120.000, nhưng với điều kiện chở 3 người. Tôi nghĩ trời cũng khuya rồi nên đánh liều chuyến cuối rồi về ngủ. Nhưng đi được gần tới nơi khách yêu cầu thì gặp 2 anh cảnh sát đứng sẵn. Thế là bị phạt 150.000. Dở khóc dở cười cho cái thằng xe ôm mạo danh. Niềm đam mê cháy bỏng của một đứa như tôi là bóng đá. Mỗi tuần ít nhất là tôi phải ra sân cỏ được 1 lần thì tôi mới vui được. Và cái duyên này đã đưa tôi đến với ngôi nhà vĩ đại của tôi ngày hôm nay, Merap. Được gặp anh, được anh giúp đỡ dìu dắt, quan tâm, tạo điều kiện để tôi được nhận vào Merap, dù hồ sơ bị loại tới 3 lần. Cái duyên này đúng là trời định. Và tôi đã gắn bó với công ty đến nay là hơn 7 năm. Sâu thẳm trong lòng em cảm ơn anh không từ nào diễn tả được. Tôi khởi đầu tại công ty là nhân viên giao hàng, sau đó là nhân viên phát triển thị trường, tiếp đó là trần dược viên. Với năng lực được đánh giá tốt, tôi được phát triển lên team đào tạo nguồn nhân lực bán hàng cho thị trường miền Nam. Và những phấn đấu trong công việc, tôi được phát triển lên sub rồi đến senior sub, sau đó đến chức danh ASM trong khu vực miền Trung. Và vinh dự được công ty phát triển đến vị trí hiện tại là Senior ASM. Các bạn có biết không, đằng sau những vinh danh tôi đạt được thì ngoài nỗ lực phấn đấu của bản thân, thì phía sau đó là sự hỗ trợ của các bộ phận trong công ty như anh em OTC, ETC và pha nam. Của một bậc đàn anh luôn có những sự chỉ bảo rất thực tế và sâu sắc, của một đội ngũ anh em trình dược viên thân thiết như người một nhà. Đặc biệt là gia đình bé nhỏ của tôi, nơi mà lúc vợ tôi sinh 2 con, lúc con ốm nằm viện cần người chồng, người cha bên cạnh, thì tôi lại đang đi công tác không thể về được.
Vì đặc thù công việc lúc đó không thể ủy quyền cho ai khác, mà chính tôi phải trực tiếp xử lý công việc. 7 năm với các địa bàn làm việc trên các miền Bắc, Trung, Nam, với các phong tục tập quán, con người khác nhau, nhưng tôi luôn trau dồi các kỹ năng, kiến thức để hoàn thành mọi nhiệm vụ đạt kết quả cao nhất. Thời gian gắn bó với công ty không phải ngắn và chưa phải dài để một nhân viên như tôi trải nghiệm, phấn đấu và cùng chung tay xây dựng một tổ chức vững mạnh. Nhưng cũng đủ để tôi được biết nguyên nhân của những nỗ lực không ngừng vì tổ chức này. Tôi sẽ bước tiếp trên con đường này vì quá khứ, hiện tại và tương lai.